Các băng đảng bậm trợn, bạo lực, giết chóc và máu me, những thứ đáng sợ, đen tối đến mức nhàm chán, thế nhưng lại là các yếu tố không thể thiếu nếu muốn xây dựng nên một bộ gangster xã hội đen đúng nghĩa. Thật may mắn, Night in Paradise của đạo diễn Park Hoon-chun cùng diễn xuất ấn tượng của hai diễn viên chính là Tae-koo và Chon Yo-bin đã để lại cho chúng ta nhiều hơn thế. Hôm nay, các bạn hãy cùng chậm lại tìm hiểu xem Night in Paradise đã làm tốt như thế nào. Kể từ giây phút này, video sẽ có chứa spoiler. Nếu bạn muốn giữ lại trải nghiệm xem phim tốt nhất thì hãy bấm pause và gặp lại chúng mình sau nhé. Còn nếu bạn đã xem phim hoặc không quan tâm đến spoiler thì chúng ta cùng bắt đầu ngay thôi. Đầu tiên, ta hãy dành một chút thời gian để nói về bối cảnh phim. Ngay từ giây phút đầu đọc tựa đề của phim, không ít khán giả, trong đó có cả bản thân mình, đều cảm thấy khó hiểu khi vì sao Night in Paradise, hay dịch ra tiếng Việt là đêm nơi thiên đường, một cụm từ gợi lên cho người nghe về những điều tốt đẹp và an nhiên, lại được chọn để trở thành tiêu đề của bộ phim gangster đầy rẫy các cảnh đánh đấm bạo lực và giết chóc đẫm máu. Để giải đáp cho vấn đề có chút khó hiểu này, đạo diễn Park Hoon-chun đã đích thân đưa ra một lời giải thích ngắn gọn và dễ hiểu rằng thiên đàng vốn dĩ rất đẹp, thế nhưng khi đêm đến, ta sẽ chẳng thể nhìn thấy gì cả. Đoàn phim đã lựa chọn Jeju, một hòn đảo du lịch nổi tiếng tại Hàn Quốc, nơi được biết đến với phong cảnh thiên nhiên trong lành và tươi mát, trở thành bối cảnh chính của phim. Nhưng thật đáng tiếc cho vẻ đẹp nên thơ ấy, khi trải dài gần 2 tiếng của Night in Paradise lại được chủ đạo bởi sắc xanh dương, một màu sắc vốn dĩ rất quen thuộc để bày tỏ nỗi niềm cô quạnh và lẻ loi trong điện ảnh. Xanh dương tràn ngập khắp tất cả các phân cảnh của phim, mặc kệ cảm xúc hay lời nói của từng nhân vật. Thế nhưng, màn đêm thật sự trong Night in Paradise lại không hề đơn thuần là khoảng thời gian khi mặt trời biến mất nữa. Màn đêm được hình thành từ sự ảm đạm của một cốt truyện xuất hiện đầy rẫy những con người phải đối diện với cuộc sống bi kịch, hoặc cũng có thể xuất phát từ tâm trạng buồn bã mà phim đã âm thầm dẫn dắt cho người xem ngay từ những giây phút đầu tiên. Đôi khi cô độc còn đáng sợ hơn cả cái chết. Trong khoảng 45 phút đầu, khi mạch phim của Night in Paradise chậm chạp trôi đi, biên kịch kiêm đạo diễn Park Hoon-chun đã không ngần ngại bộc lộ tất cả các thông tin về cuộc sống như thể địa ngục của hai nhân vật chính. Trong đó, nam chính Park Tae-koo, một dân đàn anh lầm lì vướng vào cuộc chuyển giao quyền lực trong thế giới các băng đảng ngầm tại thành phố. Niềm vui nho nhỏ và có lẽ là duy nhất trong cuộc sống của gã là nhìn thấy chị gái và cháu mình được hạnh phúc. Sau vài phút gặp mặt ngắn ngủi, Tae-koo hay tin chị và cháu gái của gã đã chết trong một vụ tai nạn giao thông, được cho rằng là đã dàn xếp từ trước để giết hại gã. Và không ngoài dự đoán của đa phần các khán giả đang xem phim, biên kịch đã thoải mái viết tiếp câu chuyện về cuộc đời của Tae-koo khi để gã ra tay sát hại kẻ đứng đầu của băng đảng đối thủ, và sau đó chạy trốn trong sự truy sát điên cuồng đến từ bọn đàn em. Cuộc đời của nữ chính Chae-young cũng chẳng tốt đẹp hơn là bao, khi cả gia đình và người chú nuôi dạy cô lần lượt bị sát hại. Đồng thời, bản thân cô cũng đang mang trong người căn bệnh về não mà chỉ có từ 10 đến 20% sự sống nếu cô đủ tiền và sang Mỹ phẫu thuật. Thế nhưng, kể cả khi cho hai nhân vật chính gặp nhau, khác biệt với sự mong đợi của khán giả và suy nghĩ của biên kịch dần xuất hiện. Thay vì để Tae-koo và Chae-young có thể giải bày nỗi niềm và tâm sự với đối phương, biên kịch lại lựa chọn xây dựng cho họ những khoảng không gian riêng biệt, nơi chỉ có họ và nỗi uất hận vì cuộc sống này quá đổi khắc nghiệt và khốn nạn. Mình rất thích cách xây dựng khuôn hình khéo léo từ ekip làm phim. Tại các cảnh quay đơn lẻ của từng nhân vật, đạo diễn luôn để cho nhân vật ngồi đó và đắm chìm trong khoảng không gian của riêng mình, mà không có bất cứ ai có thể làm phiền bằng những lời an ủi, qua lo, sáo rỗng. Họ ngồi đó, không làm gì, trầm tư như đang khắc khoải một điều rất khó khăn, nhưng những ánh mắt mơ màng đến tuyệt vọng đã chân thật bày tỏ nên
sự trống rỗng và trần trụi nơi tâm hồn họ. Nỗi buồn vẫn sẽ túc trực tại đó như một người đầy tớ trung thành. Nó nằm ẩn sâu trong từng hơi thở nặng nề và chẳng thể bay theo làn khói thuốc hay từng cơn nốc rượu. Ai mà biết được giây phút đó liệu rằng hai nhân vật chính có muốn chết đi hay không, cho dù họ biết rõ bản thân có lẽ sẽ sống thêm được một khoảng thời gian nữa. Ba, sự lãng mạn vô hình. Gã giang hồ Taeku và cô gái ương ngạnh đến mức kỳ quặc Chaeyoung ban đầu vốn không phải là một đôi, hay thành thật mà nói, bọn họ không ưa gì nhau trong suốt mạch phim nặng nề và bạo lực. Thế nhưng thật kỳ lạ, đạo diễn đã làm cho chúng ta, những con người đang đắm chìm trong dòng chảy của phim, tin rằng, hoặc ít nhất là sẽ cảm nhận rằng, hai cá nhân đơn lẻ này đã thuộc về nhau và bên nhau từ lúc nào. Im lặng ngồi trên chiếc xe máy mà chẳng biết điểm dừng sẽ ở đâu, ghé qua quán quen ăn món mì hải sản yêu thích, rồi sau đó nhấm nháp làn khói thuốc chứa đầy nicotine bên bờ biển sóng vỗ rì rầm, bình thản uống rượu và chấp nhận rằng ngày mai mình có lẽ sẽ phải đối mặt với cái chết. Đúng vậy, Taeku và Chaeyoung đã làm tất cả các việc đó cùng nhau, những hoạt động rất bình thường của những con người không hề bình thường. Họ tự nguyện, không bài xích, không ôm ấp, không khóc cũng không cười. Tất thảy các khung cảnh ấy đều diễn ra giữa khoảng không im lặng. Đây cũng là những khoảnh khắc hiếm hoi mà màu phim trở nên sáng lạng và ấm áp hơn đôi chút. Một phần vì chủ đích thay đổi của đạo diễn, và một phần cũng là vì người xem cảm thấy họ đang được thả lỏng giữa quá nhiều biến chuyển khủng khiếp mà mạch phim mang đến. Nhưng đối với những tâm hồn đơn độc, khung cảnh đơn giản và vắng lặng ấy là nên thơ và lãng mạn hơn tất thảy những nụ hôn nồng cháy đầy rẫy trên phim ảnh thời nay. Dù cho ngoài đời hay trong phim, ta cũng chỉ cần một người đủ kiên nhẫn bên ta, đứng đó im lặng và chờ đợi ta hồi phục sau những vụn vỡ đau đớn. Nỗi buồn và sự u tối do đêm nơi thiên đường mang lại rất có thể sẽ làm cho những trái tim nhạy cảm phải đối mặt với những khoảnh khắc lắng động nhất định. Phim giống như một điểm sáng, một điểm nhấn có chút đặc biệt dành cho khán giả giữa muôn vàn các tác phẩm đánh đấm và bạo lực vô nghĩa. Tuy nhiên, nói như vậy cũng không đồng nghĩa là Night in Paradise đã làm tốt và không có khuyết điểm. Thế nhưng, những yếu điểm ấy lại chẳng thể ngăn cản mình không yêu thích phim và giới thiệu nó đến tất cả mọi người. Cuối cùng, trước khi kết thúc video, nếu bạn thấy hay và ý nghĩa, mong bạn hãy dành cho chúng mình một like và subscribe kênh để tạo động lực cho team chúng mình ra những video mới trong thời gian sắp tới. Xin chào và hẹn gặp lại!